nói chuyện với ngoại nó đi nha, cười với ngoại đi. Ừ, tối ngày bà ngoại rảnh biết làm gì cho thằng Thiện đóng phim không rồi đó. À, ừ, cho thằng Thiện cười, bà ngoại thấy ngoại cưng chơi À. vậy đó. Ừ, ngoại giữ làm kỷ niệm á, mỗi một ngày ngoại rảnh rồi ở không ngoại quay phim thì Thiện á, quay thằng Thiện á. Ừ, nó nói chuyện đó cho bà ngoại coi là nó cười, bà ngoại mần mệt nó cái cười hết mệt à, mệt nó mất tiêu rồi, buồn cũng vậy nữa, đang buồn mà thấy Thiện cười cái ngoại cũng quên buồn nữa, ngộ quá ha, phải không? Tối một ngày không có ai ở không đâu mà cứ cứ vắng người cái khóc, vắng người cái khóc, còn có người ngồi nói chuyện vậy cười hoài tại sao vậy hả, đầu bị đòn hay gì hả? Đừng nói nhỏ mà không ai quýnh nghe hả, cũng hết rồi. Nói nữa đi, nói chuyện nữa đi, xem Google hả, nói chuyện đi Nói nha. chuyện nó đi vậy. Còn mấy miếu cái miệng đi, lận cái miệng ra, không có hút cái tay dơ nè, biết không, bú cái tay dơ á, bú vú không bú, bú bú cái tay, biết không. Hết nước đá. Ừ, cứ chế vô đó là chế đi. Trời ơi, cười nữa coi. Sao không cười nữa? Không cười thì miếu. Ừ. Nhiêu đó thôi, không miếu thì cười. Ừ. Ừ. Miếu lận cái mỏ giống như hôm qua vậy đó, giống như thường bữa vậy đó. Thấy không? Ừ, miếu á, miếu lận cái mỏ á, mắc cười á. Ừ. Ừ. Không có thọt cái tay vô miệng bú, bú dơ đó. Ừ. Biết rồi. Cứ mới cỡ này mà biết hết trơn rồi, nấu gì cũng biết nghe hết trơn á, bị đòn là được rồi đó, chứ người giỡn với chui đâu rồi nghe. Miếu đây. Ừ, được á, miếu đi, miếu đi, miếu miếu đi. Miếu lận đi. Đưa nói chuyện không chịu đòi ẩm cái gì hả, không có ai đâu mà gánh ẩm, mình mấy dơ hay à, có ẩm đâu em. Chừng nào mình mấy sạch mấy ẩm mà mình mấy dơ không có ẩm đâu, biết chưa. Ngủ đi, ngủ đi, nhắm mắt lại ngủ đi, khóc gì mà khóc hả. Cười tè le tối ngày vậy đó. Cứ mần mệt vô thấy cái bản mặt cười là hết mệt à. Ngộ chứ. Ghê luôn á. Thấy miếu cũng mắc cười nữa, cũng hết mệt đó. Nó miếu nó lận cái miệng nó giờ mắc cười lắm. Mắc cười bị lớn mà chứ không phải lớn nữa, sao biết đòi ẩm rồi. Nó biết đòi ẩm, nó thấy mà ngoại vô là nó đòi ẩm, nó đeo bà ngoại suốt vậy đó. Chịu nổi nó không? Nhích nhích cái miệng á. Nó cũng ít nhiều chuyện dữ à. Cười cái miệng không quên à. Cái miệng không quên à. Không có ai thương. Đó, đầu miếu này nghe. Nè, nè, đó. Nó cười cũng mất cười và nó khóc cũng mất cười đó nè. Miếu đi. Đó, để cho nó khóc tôi nghe trời. Con nó khóc lớn cỡ nào. Khóc lớn cỡ nào. Nó khóc lớn cỡ nào. Nó bắt đầu nó miếu nó lận nè. Nó hết cười tới nó khóc nè, nó đòi ẩm á, nó khóc nó đòi ẩm đó, mà ai ở không đâu mà ẩm, mình mấy dưa hầy không có ẩm đâu ham. Ai đâu mà ẩm hoài, ta chịu cực, ta bỏ thời gian mà nói chuyện chút xíu.